Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Cuối lại đấng tam giới tôn, quy mạng cùng mười phương Phật, con nay phát nguyện rộng, thọ trì sám văn hiền đạo, trên đền bốn ân nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có kẻ thấy nghe, đều phát lòng bồ đề, hết một báo thân này sanh qua cõi cực lạc. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Thị văn giao ly phần tôi không quên, của ngài thánh sĩ tôi không quên, khuyên ngài kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, năm năm dư đã trải qua, lòng thương nhau vẫn mặn mà lòng thương. Tôi không quên, khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, khổ lao dù mấy cũng là việc tu, khuyên cứ ráng mà lo tu. Tôi không quên, khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, xem nhau như thể ruột rà, khi ai chạm đến thì là biết đau. Tôi không quên, khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đạo màu lòng vẫn thiết tha, dù cho cuộc thế dần già bao lâu. Tôi không quên, khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, trên đầu có Phật xem qua, hiền lương sẽ được gặp nhà hiền lương. Tôi không quên, khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, việc buồn khi có gặp ra, cùng nhau chia sớt cho qua nỗi buồn. Tôi không quên, khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thương nhau như thể một cha, cắn hai hột muối chia ra cùng đành. Tôi không quên, khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, hãy tin chắc lấy lòng ta, chớ tin theo lối truyền hoa của đời. Tôi không quên, khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, từ tôi xa cách quê nhà, phong trần dày dạng ai mà biết cho.
tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa vì tình thương khắp chư gia. Mỗi đêm tôi mỗi chan hòa hột châu, tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chừng nào thế giới bình hòa mới là ngon bữa mới là ngủ yên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, địa cầu cùng sống như ta. Một khi tuổi nó đã già thì tan, tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, lòng tôi lòng của trẻ già đôi lòng như một mới là đồng môn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thân đang sống cảnh phồn hoa nhưng lòng vắng ngắt như là rừng sâu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mình gương chủ nghĩa hảo hòa lúc nào cũng được nêu ra khắp cùng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, ngày đêm luôn nhớ quê nhà đau như ai cắt ruột ra từ manh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, bụi trần tấp nập ngày qua. Ngọc thời vẫn ngọc khó ra bụng lầy, tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thân tuy cách trở sang hà nhưng lòng vẫn được thông qua mỗi ngày. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nhiều đêm về biển quê nhà thức ra nước mắt đượm đà gối chăn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, từ ngày rời khỏi quê nhà lệ rơi đồng lại như là biển sông. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, Phật còn cảm động lòng ta. Huống là người ở quê nhà chẳng thương, tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, kể kinh xin chớ bỏ qua, ráng xem cho được hiểu ra lý màu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tu hành cho vẹn nết na để không hổ phận con nhà biết tu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ
ở quê nhà lớn nhỏ gần xa luật nghi là cái nền nhà phải nên gìn giữ chớ xa ngày nào. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa việc mình nếu chẳng tốt ra thì không sửa được xấu xa của người. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa khi nào việc quấy nghĩ ra hãy nên biết sợ để mà chừa ngay. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa xử không xong được việc nhà tất nhiên việc nước cũng là không xong. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa đã sanh ra phận người ta ít nhiều gì cũng phải là nên danh. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa ráng noi gương tốt ông cha để cho con cháu nhớ ra sau này. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa sông cho đáng mắt người ta chớ đừng sông lối quỷ ma phá đời. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa thọ ân thì phải nhớ ra chớ đừng quét mỏ như gà không nên. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa bầu trời tuy rộng bao la gặp ngày nắng ách thấy ra hẹp hòi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa người ta ai cũng người ta nhưng mà lòng dạ ai mà giống ai. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa ráng lo cho được thuận hòa đem đời buồn thảm đổi ra vui mừng. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa đêm nằm xin nhớ nghĩ ra biết hòa là phúc không hòa là nguy. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa xa lầy khó rút chân ra ráng theo đường chánh đường ta đừng theo. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa hội này tiếng Phật lọc ra nếu xa phương hướng thì là hết trong. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa đèn không để gió lọt qua thì đèn vẫn được sáng lòa suốt đêm. Tôi
không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa trong bùng vẫn giữ mùi hoa tùy nơi thế tục nhưng mà thần tiên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa người ta đổi lại tiên gia dễ dàng cũng thể như là trở tay. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa giác là Phật mê là ma tự mình xét lấy thì là hiểu ngay. Tôi không quên khuyên ngài khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa giờ rồi biết rửa sạch ra tội mà biết hối thì là tội tiêu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa lấy lòng Phật thắng lòng ma ngày nào cũng thế sen tòa được lên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa ghét thương rất khó thay là xét cho phải chỗ để mà ghét thương. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa vui buồn trong giả người ta thương do ngoại cảnh sanh ra phần nhiều. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa lấy lời của Phật dạy ra để đo việc thế thì là không sai. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa hở hên chỉ một sát na đủ làm khổ não người ta suốt đời. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa biết đem tâm trí dùng ra người không thể trở nên là hùm lan. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa nhớ câu Phật vốn là ta cho nên người mới nghĩ ra Phật tường. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa thương người như thể thương ta thì lòng oán hận sẽ là không ngơ. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa trong lòng biết niệm Di Đà thì điều nhân ai cũng là biết luôn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa tu xương chớ có tu gia ráng làm sinh chớ ngồi mà nói không. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa một hôm Phật có nói ra
rằng con ơi đạo ngoài gia không thành, tội không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, lòng thành hơn giá ngọc ngà Phật tiên, nên được nhờ ta lòng thành. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tuy tôi xa cách trẻ già, nhờ lòng thành có mới là cảm thông. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, Phật trời ngài chẳng bỏ ta, nếu ta lòng chẳng để xa Phật trời. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đau chân miệng mới hạ ra, chừng khi có nạn thì là mới tu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thấy mây thì dọn vào nhà, đừng chờ mưa xuống mới ra quân đồn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chớ nghi lời Phật mách ra, việc nào Phật nói sẽ là có ngay. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, ráng tụ chớ có bàn ra, cơ trời sớm muộn cũng là tới nơi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chắp tay vào ngực của ta, ngó ngay chót mũi Di Đà niệm luôn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, Thích Ca chủ cõi ta bà, nhưng lần này Đức Di Đà độ hơn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, từ bi rộng lớn hải hà, nhưng không cứu được người ta hung sùng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nắm tay nhau chớ rời ra, đỡ nhau khi té để mà tiến lên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, xác tôi còn ở đây mà, những lời thề với trẻ già đâu quên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, dòng châu lai lắng ngày qua, vì thương đồng đảo trẻ già chờ trông. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mỗi khi người ở nước nhà nhớ tôi thấy ruột rà nhói đau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, một hôm có tiếng ông già
bảo rằng lâm kẻ quê nhà nhớ con, tôi không quên khuyên ai kha nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mối tình đã thấm xương da, dù đi đâu cũng vẫn là nhớ luôn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, cơ trời khéo thử người ta, chia tay đôi ngã để mà xem sao. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đôi đàn cùng được nhớ ra, ân tình ấy sẽ hơn là vàng cân. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, rất mong đồng đạo quê nhà thương giùm kẻ sống ngàn xa một mình. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nhớ nhau ráng niệm Di Đà, cầu xin Phật ở chính tòa độ nhau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nhớ nhau trong việc Phật gia, chứ không nhớ cửa nhớ nhà thế gian. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tim tôi luôn thấy xót xa, từ lâu rồi cũng vẫn là đau tim. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mỗi khi tôi nước mắt ra, bên tai có tiếng bảo là không nên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, anh em lớn nhỏ quê nhà cũng nên bóp bụng cho qua vận thời. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chớ quên lời Phật dạy ta. Cá không ăn muối thì là cá ương, tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thấy lòng hơn thấy người ta, rằng mình chưa được chớ la giết người. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mặt trời gần mọc sáng ra, giấc mê chưa tỉnh vẫn là thường khi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nụ sanh thì chắc có qua, sao không lo tới lại là muốn ngơ. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, việc riêng không mấy thiết tha, việc chung lòng giá đây đà ước mong. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nhiều khi nước mắt cứ ra, cũng vì lòng quá lo xa cho đời.
tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Sơn đầu tiếng một tiếng gian rằng sanh mà tử, tử mà còn sanh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Trẻ không thì chẳng có già, đã già thì chết, ấy là xưa nay. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Tuần quần hãy nhớ nghĩ ra việc, không lo sớm muộn là không xong. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đồi cao mấy cũng leo qua, mức chưa đạt tới thì là còn đi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Giàu sang như sĩ đạt ta, ngày còn chịu khổ để mà lo tu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Bình thời còn học Thích Ca, huống cơn điên đảo sao mà không tu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lành phước đến giữ quả ra, hãy nên xét kỹ để mà tùng lương. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Thì giờ chớ bỏ trôi qua, nắm tay nhau lại tạo ra phước điền. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đi cho đến hội Long qua, bao nhiêu công khó sẽ là đền cho. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đường dài sức ngựa hiểu ra, việc lâu biết giả người ta thế nào. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Trồng hoa phải hay được hoa, tu không đắc đạo thì là không tu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Thói hư tật xấu chừa ra, tu cho chánh đạo mới là thấy linh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Chớ đừng mượn lớp áo già, lừa người mổ đạo ấy là bất lương. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Vì nhiều quái vật sắp ra, cho nên tiên Phật mới là kêu tu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Diệu quyền sẵn có nơi ta, bình tâm phản chiếu tất là thấy ngay. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Quyết tâm cha theo chánh bỏ tà,
dù ai khuyên rủ cũng là không theo. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, ném quăng các vật ta bà, leo thuyền bát nhã mà về Tây Phương. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, dứt xong ý nghĩ giải tà, rồi đây trí huệ sẽ là phát sanh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, ngục trần mau phá tung ra, ngoài trời có các tiên gia đứng chờ. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, Phật đem chìa khóa cho ta, mau tay mở ngục ta bà trốn đi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mùi mộng căng rứt ngày qua, sướng vui chi chẳng lánh xa cõi trần. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, cùng tôi kết chặt lần ba, làm sao thấy Phật Di Đà mới ưng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tôi đây xin ráng nhớ ra, để cho hôm sớm được hòa đôi tim. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, trông như ngọc trắng như ngà, bao năm dài dạng vẫn là kiên trinh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, phấn son tô điểm ngày qua, nhưng không ăn thâm lấy da của mình. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, ta bà chẳng vướng ta bà đông kinh, mà vẫn ở nhà Việt Nam. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nơi nào đây cũng giàu ra, trong nhà ngoài lỗ gió là gió thôi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, lúc nào cũng vẫn thiết tha, đem bầu tâm sự trút ra cho đời. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, không đầu răng khó bò ra, không thầy trò cũng như là mù đuôi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nắm tay nhau lại mới là để gìn sự nghiệp công cha lưu truyền. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, dù sao cũng cứ hảo hòa, từ trên chi dưới ráng mà nhất tâm. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ,
ở quê nhà lớn nhỏ gần xa bất lạnh nhất định chừa ra người này không được nhờ mà người kia. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa phải nên thương khắp người ta lỗi lầm biết nhận thì tha thứ liền. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa làm sao đẹp tở như hoa ai xem cũng mến ai nghe cũng gần. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa chánh chân cứ mãi làm ra thì đâu đến đổi người ta nhạo cười. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa trách mình chớ trách người ta nếu mình không xấu thì là ai chê. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa chấp tay nhất niệm Di Đà lỗi người trăm chuyện lòng ta một lòng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần ta từ sân ngựa đã chạy ra ăn thua đến mức mới là định phân. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa tôi luôn đau đớn ruột rà vì câu bị thơi nước nhà chưa xuôi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa chết đi không muốn đợi già nhưng vì nở nước tình nhà còn đây. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa tình trên nở nước tình nhà là tình nhân loại tôi đã nặng mang. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa loại người chưa được bình hòa xác tôi dù bỏ hồn mà chưa đi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa tôi từng nguyện với Phật Đà lời tôi ai được nghe ra đều hiền. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa xưa nay tôi đã nhớ ra kiếp nào tôi cũng vẫn là sầu dân. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa thương tôi thì ráng hiền hòa để cho tôi bớt ruột rà đớn đau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa con trong lòng mẹ đẻ ra liền quan sát thịt con là hồn linh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa thọ ân thì phải đáp qua lo tròn chữ hiếu mới là đáng con. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa
tôi đang buồn tuổi lắm mà vì tình chưa vẹn nghĩa là cũng chưa. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tôi từng khuyên nhủ mẹ già nên đem tôi để hiến mà cho dân. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, xác tôi nếu phải nghiền ra, cứu đời khỏi bệnh cũng là chịu ngay. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, dám đâu sanh với thích ca, nhưng không để thẹn lời ra của ngài. Tôi không quên khuyên ngài khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, ăn sâu quan niệm lời tha, đời tôi chỉ biết có nhà nhân dân. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chính tôi thật đây mà cái tôi của khắp người ta xa gần. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, con người hung ác sanh ra, còn tôi sanh sống để mà khuyên can. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nắng mưa nuôi chẳng khờn da, khổ lao tôi cũng vẫn là người tôi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thi gan với cuộc phong ba, quyết đưa đón khách đến nhà từ bi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tay tôi tay của trẻ già, dù xa đôi nẻo cũng là nắm luôn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, anh em chị mới rác da, bên này tôi đã ruột rà thấy đau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nói cười gượng gạo cho qua, trong lòng luôn những xót xa lo buồn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nhìn tôi chỉ thấy ngoài da, mấy ai soi thấu ruột là của tôi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mỗi ngày ước gặp trẻ già, để cho mắt đó thấy ra xác này. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ. Ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tay vừa cầm bút viết ra, mắt
vừa lũy nhỏ như là mưa rơi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, ráng tu cho nghiệp nhẹ ra, để cùng tôi có về nhà Phật tiên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mình gương trước bụi hằng hà, gương trong sao trước vẫn là gương trong. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đừng cho chung quỷ lôi ra khả, ôm cho chặt cột nhà từ bi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, làm cho trí huệ sanh ra, muốn sanh trí huệ phải là lặng tâm. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chừng tôi trở lại quê nhà, nhớ đem trí huệ làm trà cho tôi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, không ham châu báu ngọc ngà, tôi ham được có con nhà hiền lương. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tôi không hề có bất hòa, xin người quê nội ráng mà hảo tâm. Tôi không quên khuyên ai xa nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tôi còn thương mến trẻ già, trẻ già cũng ráng nhớ mà thương tôi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đôi đàn nước mắt đồng ra, bao nhiêu chướng ngại cũng là đầy trôi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, gần đây tôi sẽ về nhà, mặt nhìn thấy mặt thì là nguôi ngoai. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, biển non chân chở bao la, chỉ trong gang tấc thì là gặp nhau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, gặp nhau để gỡ rối nhà, chớ không phải gặp để mà ăn chơi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tu đi tu ruột tu gia, tu cho loạn lạc đổi ra thái bình. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nếu không trên hậu dưới hòa, tôi còn gửi xác phương xa chưa về.
tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Không vì trốn nợ đi ra mà vì trả nợ mới là xuất vương. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Không làm lợi ích người ta tôi thề không sống ta bà này đâu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Khi chân tôi bước đi ra đạp bằng được dốc mới là ưng tâm. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đau lòng tôi mới nói ra thiện liền sự mạng vẫn là thiên liên. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Ngọc ngà là vẫn ngọc ngà dù người đem nó làm ra món gì. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Xác này dù có bỏ ra cũng chưa phải bỏ hồn nhà từ bi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Chết cây đem hột gieo ra cây này lớn cũng như là cây kia. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đừng buồn đèn bị gió qua tắt rồi đốt lại sẽ là cháy lên. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Hiện tôi đang khóc đây mà khóc thầy xa tớ như gà mồ côi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Rượu nồng nhiều lúc mượn ra cho ngơ nỗi thảm cho qua trời đông. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một hôm nghe tiếng Phật Đà rằng con ơi mọi nỗi nhà tạm nguôi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Làm sao có thể nguôi qua ở trong xương tủy việc nhà đã thăm. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Gỡ xong chuyện rối nước nhà bình tôi mới được giảm ra ít nhiều. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đỗ này thời tiết bất hòa tôi đang nằm bệnh tại nhà ở đây.
tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một mình lặng lóc thở ra tạo công khéo thử chi mà chúa cay. Tôi không quên khuyên ngài khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, bên hè tiếng dế kêu la. Như than dùm kẻ đàn xa một mình, tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, khối tình ôm nặng ngày qua nước non, ôi có biết mà hay không. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, không riêng tình của một nhà, mà tình chung của người ta muôn đời. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, lòng tôi gian dãy ngày qua. Phật ngồi xin cứu người ta khổ nàng, tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, anh em có thấu chăng là riêng thân này chẳng nể hà với ai. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, trời không riêng phụ mình ta che, cùng vạn vật dù là ở đâu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, hiện giờ cũng đã canh ba lưng, chưa dính chiếu cũng là vì nhau. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, mỗi ngày thường bước chân ra, dù thân đang bệnh cũng là cứ đi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tôi đang buồn tuổi lắm mà. Buồn đời chưa tỉnh tuổi nhà chưa xuôi, tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, cùng tôi chớ để rời ra, giúp tôi cho bớt xót xa tôi buồn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tôi không khóc lúc mất cha, mà tôi khóc giết người ta đã nhiều. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, một hôm có tiếng Phật Đà rằng, con ơi bớt chán hòa hột châu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, càng đi càng thấy tới ra, dù cho đường có cách xa bao ngàn. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa,
chờ tôi chớ vội ngỡ ra để cùng tôi đến Long Hoa một kỳ. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một khi đốt nén hương ra đừng quên hương ấy bay xa khắp cùng. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Thôn hương lớn nhỏ trẻ già đồng lòng cầu nguyện Phật Đà đồng tâm. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Giấy thầm trong bụng của ta thần tiên nghe cũng như là sấm vang. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nghèo nàn lăn lóc cho qua đường tu nhớ giữ như là khi xưa. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nhà nghèo con thảo biết ra nước loạn mới rõ ai là lòng trung. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Sải sàng chịu đựng năm ba được nên gạo cỗi phải là trầy di. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Công dày được quả lớn ra chớ buồn tốn của hay là tốn công. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lần này thi chẳng đâu ra hết rồi cái kiếp người ta đương đời. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Việc chi khi muốn làm ra nên suy nghĩ kỹ kẻo mà lầm sai. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Chớ cho tội lỗi phạm ra phạm rồi sửa được nhưng mà khó khăn. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Lời sai chết chẳng nói ra. Việc sai lợi mấy cũng là từ nan. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nhiều khi một tiếng nói ra đầu rơi khỏi cổ cửa nhà tan hoang. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Vô tình một việc làm ra hại lấy muôn mạng vẫn là thường khi. Tôi không quên khuyên ngài kha nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Sớm chiều dặn lấy lòng ta việc chi cũng phải xét ra mới làm.
tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Trồng hoa là để hái hoa, tu hành là để nên nhà Phật tiên. Tôi không quên khuyên ai xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Một hôm Phật có bảo ra, con ơi tu chẳng thành là đừng tu. Tôi không quên khuyên ai xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Những lời khuyên nhủ trẻ già không riêng tôi nói mà là Phật ban. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đường chân khi nhận thấy ra ráng đi cho tốt dù là chông gai. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Biển tâm để nó đục ra, cả dù có lỗi cũng là khó trông. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nếu không khổ kiếp người ta, ai đâu cần bảo ai mà tu thân. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Còn nhiều nạn ách xảy ra, cho nên mới khuyến người ta làm hiền. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đau đầu sự thế khích nhà, không tu chừng đến việc là khó tu. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Giảng kinh không để ngâm nga, để xem cho hiểu đặng mà hồi tâm. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Đau lòng tôi biết bao là, giảng xem nhiều kẻ hiểu ra ít người. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Với rằng cứ mãi bỏ ra, xưng mình Phật giáo thì là ai tin. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Ráng lo dình đạo Thích Ca, giúp tội bất thảm khi ra xứ người. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Nước mềm nhiều giọt rơi ra, đá dù cứng mây cũng là mòn hao. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Bận tâm chi các việc tà, nay cười mãi khóc há là không kiêng. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ ở quê nhà lớn nhỏ gần xa.
Tại sao Phật có liên hoa, vì lòng của Phật chẳng xa đắm trần. Tôi không quên khuyên ai xa nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Muốn cho đổi kiếp người ta, việc chi của thế cũng là xem không. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Việc nào nhân ái hiền hòa, khi nghe thấy đến thì là làm ngay. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Quanh mình đầy lũ yêu ma, lãng tâm một chút thì là bị xô. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Trong lòng khi nổi phong ba, định tâm dương Phật niệm ra để trừ. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Tự mình không đủ sức ra, mượn câu niệm Phật để mà thêm oai. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Gần rồi ơ khắp người ta, ráng leo chút nữa thấy ra sơn đầu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Phật không chọn lựa tài gia, chỉ tìm những kẻ nào là thật tu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Dù cho lỗi lạc tài ba, cùng trong máy tạo để mà chịu xây. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Oai hùng trên khắp người ta, nhưng chưa phải thắng được ma trong lòng. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Phải oai hai mặt mới là thắng ngoài, rồi cũng thắng mà được trong. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Khi thân tự chủ được, là trên đường tu niệm đã qua chính phần. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Viết đời tập nhiễm hẳn hà, cho nên việc đạo khổ mà nhớ dai. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Khó tu tu được, thành ra liền qua cửu phẩm sẽ là phẩm cao. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa. Thôn lẫn nam nữ trẻ già, biết đời đã mong thị là ráng tu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ,
ở quê nhà lớn nhỏ gần xa ngày nào cũng dâng khuyến ca, bởi vì cuộc thế cần ra mỗi giờ. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, càng nhiều khói lửa càng qua, càng không nên ở xấu xa với người. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, cũng vì tận thế mà ra nhãn tiền quả báo người ta đời này. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, việc không đáng mấy cũng là nếu điều bất thiện thì xa chớ làm. Tôi không quên khuyên ai xa nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tôi ngồi đặt bút viết ra bao nhiêu tâm trí để mà vào đây. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đọc đây sẽ rõ lòng ta tuy xa mà vẫn không xa chút nào. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, khi nào lòng muốn ngơi ra hãy mau đọc giảng sẽ là vững tâm. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, buồn riêng tôi có xảy ra nhớ ngay đồng đảo quê nhà thì nguôi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, một hôm Phật có bảo ra, sầu chung hơn việc riêng ta âu sầu. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, vui chi cái kiếp người ta đeo mang này nó rồi là bỏ đi. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, Phật đại nếu được xem ra cõi trần sẽ chẳng còn xa đắm vào. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nếu tin lời Phật dạy ra việc chỉ ở thế cũng là chẳng ham. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, Phật tiên vô số hằng hà xưa nay đâu phải chỉ là một ông. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, trong tòa cửu phẩm liền qua tu cho tên được ghi mà nơi đây. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, duyên xưa nay mới gặp ra không tu duyên ấy sẽ là vô duyên. Tôi không quên khuyên ai kha nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa,
hả không nhớ lại rừng già, ở trong lòng mãi còn ra giống gì. Tôi không quên khuyên ngài xa nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, chớ nên tưởng ngục là nhà thật, nhà thì chẳng phải là vậy đâu. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, tâm cần ráng gọi cho ra, vô mình khi hết thì là thấy mình. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, bổn tâm khi được thấy ra, Phật đâu cũng thấy lửa là thế gian. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, vì còn tưởng nghĩ việc ta, cho nên niệm Phật nhiều mà không linh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, nên hư đều tự mình ra, siêu là nhờ ngộ, đỏ làm gì mê. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, vừa lo bổn phận người ta, vừa trao đạo hạnh cho hòa cả hai. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, phận người cư sĩ tại gia, vừa là quốc sĩ vừa là Phật nhi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, sống riêng là sống thiết tha, sống chung là sống an hòa vui tươi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, thương người như thể thương ta, nếu ai cũng được thế là bình yên. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, sống trong thời đại hào hoa, nếu thêm có đạo đức là quý thay. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, rất mong khắp cả người ta, đặt tình bác ái trong tòa văn minh. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đã kêu là giống người ta, nếu không nhân cách thì là khó coi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, trẻ nói theo chỉ người già, những điều chân chánh thì là học theo. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, lễ nghi là phận người ta, đối cùng ai cũng giữ mà lễ nghi. Tôi không quên khuyên ai khá nhớ, ở quê nhà lớn nhỏ gần xa, đạo người cần phải biết ra, xử sao cho vẹn kéo mà hổ danh.